Mời cả nhà nha, đoàn em với anh hai Phượng Võ hát nha. Cả nhà. Áo vũ cơ hoàng trời vừa trải qua một cơn ác mộng thương đau làm cho tan vỡ nhất mơ đầu từ này và mãi mãi về sau lặng lẽ bóng trăng sầu buồn nói buồn nào hơn một phương trời cô đơn xin già biết trọn đời những hẹn hò chia phôi cậu cậu ơi ngoài biển rộng bao la thuyền có thể xa bờ đi sông nhưng giữa trời cao cơn gió lòng không lôi cuốn được dần trăng đi ngược hướng non đồi đó chẳng qua là do định số an bài cơn ác mộng hải hùng qua nhanh chóng trên tàu nương đừng mộng tưởng xa xuôi tô ngã giang châu là bạn của tôi mà tấu tấu là vị hôn thê rất xứng đôi vừa lứa trên cầu chúc cả hai đẹp bền duyên hương lửa tôi xin phép giả tờ tiếp tục bước ngàn du cảm ơn bạn Huyền Lê đã chị hát với em té gục luôn. Chị hát với anh hai Phượng Võ. Áo vũ cơ hoàng không xin áo vũ cơ hoàng đừng gọi em bằng tiếng lình tàu mẹ ai chúa cuộc hôn nhân này là do phụ thân em định đoạt chứ đâu phải là ý của riêng em và em định gặp anh trên bến Quỳnh Xa để cùng ai càng tỏ cảnh tình ngang trái rồi chúng ta sẽ sống gần nhau mãi mãi đưa nhau đến tận chân trời góc biển xa xôi hơn là đôi ngã chia phôi xa nhau vĩnh viễn trong đời sầu đau. Không Giang Châu là bạn của tôi không thể cướp đoạt cô dâu cho đau lòng bạn vậy kẻ này trinh tự ta để ra hay quá anh hai à. Về một phương
phương trời diệu nhiên. Chốn cuộc đời của loài chim biển, mang tâm sự thương sầu trơ trọi khoảng trời cao. Nhìn nắng chiều sống sao và từng lớp sông bùa dạng vào, như từ xa nào vừa mang đến bao nhiêu nỗi bàng hoàng của một kẻ sắp rời. Rồi, chị hiểu rồi. Anh muốn rời xa em và bỏ lại đây trọn vẹn nỗi ưu phiền. Khi tiếng trắng tăng ngon đồ dập dồn, để đôi ngàn xót thương, để đôi nơi đừng hối ngộ, và trọn kiếp trọn đời mình đành vĩnh viễn chia phôi. Linh bà hãy quên đi câu chuyện. Cảm ơn bạn Hiền Mỹ Châu từ đầu giờ cho hạnh phúc hôn nhân được vuông tròn. Cho kẻ cô đơn yên già chốn phương trời. Nếu anh ra đi, đây là một cánh chim phiêu du giữa biển trời xa lạ, thì em còn lại đây như một pho tượng đá giữa hoàng cung trong lành. Trời nở bắt kia đôi ngã đôi đường, tại sao chúng ta không còn những ngày thân ái cũ? Mình đã hẹn hò nơi bến nước Vinh xa, tay nắm tay nhau nhìn trăng đêm quyền diệu, lòng ru lòng trong nhạc khúc tình ca. Chào đùa đêm sương bạc trắng cung trời, hãy dắt tay nhau trở về qua lối nhỏ. Ngày ấy giờ đấy không còn nữa, nàng nhắc mà làm gì cho hận tuổi thêm tôi. Mai mốt đây tôi sẽ đi rồi, chúc nàng được vui vậy. Không, nếu sự thật mình không còn với nhau, thì đừng chúc với nhau những lời cay đắng, và giữ cho nhau những gì im thầm mà mình đã tạo ra từ thuở ban đầu. Dù anh có ra đi và em sẽ ở lại phương này, em mong sao mình đối xử với nhau cho đẹp, một lần cuối cùng rồi vĩnh viễn xa nhau. Nửa đêm nay trời trở gió sang xuân, sao
chợt nghe tâm tư buồn trống trải. Nếu năm nay mình không còn nhau nữa thì em có cần gì sống lại với mùa xuân. Rồi, xong rồi. Cảm ơn cả nhà cùng chúng cho đoàn em với anh hai nha. Để hát lại với Quyền Lê với bạn mình bài nữa, đi hát với Quyền Lê đi. Nãy chị hát cái bài đó thôi. Chúc quốc rồi. Chúc quốc cái bài khác.